Bài thơ Hoa hồng của em, tác giả Nina Nguyễn, diễn ngâm Mạnh Hùng. Em muốn tặng anh những đóa hoa hồng trong ánh bình minh lung linh nắng ấm, đóa hồng ngát hương ân tình sâu đậm em mang bên mình bằng dài thắt lưng. Bó hoa tươi nơ buộc chặt lưng chừng, nút mở tung ra cánh hoa vương vãi, bay ra biển khơi theo làn gió trải, nước đầy hoa không trở lại sóng nhấp nhô đỏ rực cháy như mơ, chiều hương động còn nồng nàn trên vai. Hít thở đi anh cùng em để thấy chút hương thầm kỷ niệm đoá. Sinh